Tóc Tiên hậu chia tay, không còn an toàn, lên đồ ngày càng chiến và táo bạo. Không còn hình ảnh an toàn hay tiết chế như trước, Tóc Tiên lần này chơi lớn với outfit da báo khoét sâu táo bạo, kết hợp quần sót đính đá và tất lưới, khoe trọn vóc dáng nóng bỏng. Vừa bước xuống xe là đủ khiến spotlight tự động đổ dồn, visual đúng kiểu chị đây không cần cố cũng nổi. Điều khiến dân mạng bàn tán không chỉ là bộ đồ mà còn là sự thay đổi rõ rệt trong phong cách của nữ ca sĩ sau khi chính thức độc thân. Từ kín đáo, tinh giản sang gợi cảm, nổi loạn và có phần cháy hơn hẳn. Mỗi lần xuất hiện gần đây đều như một lần nâng cấp level, không ngại thử nghiệm và cũng không ngại gây tranh cãi. Netizen thì chia phe rõ rệt, người khen hết lời vì thần thái đỉnh và gu thời trang ngày càng slay, người lại cho rằng cô đang ngày càng táo bạo quá đà. Nhưng dù khen hay tranh luận, không thể phủ nhận một điều, Tóc Tiên của hiện tại đang rất khác. Và có lẽ, đúng như nhiều người nói vui, độc thân không đáng sợ là độc thân xong lại đẹp và chiến hơn gấp mấy lần như Tóc Tiên.